Chào các bạn đã đến với kênh của bà Nana. Hôm nay mình có món này muốn giới thiệu với các bạn, nem cua ghẹ. Mình cũng đã từng làm nem có tôm, cua biển, nhưng với con ghẹ thì đây cũng là lần đầu tiên mình làm. Nem thơm và ngọt đậm bởi vị cua ghẹ tươi và nó giòn tan không ỉu. Ít ra là vài tiếng đồng hồ. Các bạn có muốn mình chia sẻ bí quyết không nào? Hãy cùng vào bếp và thực hành luôn nhé. Mình luộc chục con ghẹ khoảng 1,5 cân. Bánh đa nem các bạn cần khoảng 20 cái. Thế với cà rốt, củ hành, hành lá, miến độ khoảng 70-80g. Giá thì 300g thì mình đã cân lúc trước. Thế với mộc nhĩ thì 20g. Trứng gà cỡ M thì mình định cho 3, nhưng về sau hơi khô mình cho thêm một quả là 4. Mộc nhĩ và miến thì cần ngâm luôn. Thịt nạc vai 2,5 lạng mình đã băm sẵn. Nước luộc ghẹ ngày mai mình sẽ luộc thêm ghẹ và dùng để nấu miến. Các bạn xem video mình làm miến ghẹ nhé, cũng rất là ngon. Giờ mình cắt nhỏ củ hành ra và xử lý các thành phần để cho vào nem. Miến sau khi đã ngâm nước lã chừng 10 phút thì mình đổ nước đi và dội nước sôi vào. Đây cũng là bí quyết đầu tiên để cho nem giòn, vì khi trần nước sôi thì miến sẽ ráo và không làm cho nhân ướt được nữa. Xong mình cắt nhỏ. Hành và mộc nhĩ cũng cắt nhỏ. Cà rốt chỉ cần 1 củ, nhưng mình nạo phần ngoài của 3 củ, cũng là để củ cà rốt nó hình răng cưa, tí cho làm nước mắm mà không phải mất công tỉa hoa. Giờ gỡ thịt từ con ghẹ. Món này thật ra là rất cầu kỳ. Mình chỉ lấy thịt ở mình con ghẹ thôi, còn cái mai cùng với gạch thì cho vào nồi ninh nấu miến. Chân càng thì để gậm. Nếu mà làm nem hải sản thì mình chọn làm nem con cua ghẹ thích hơn là nem cua biển, vì vỏ nó mềm, gỡ thịt dễ hơn là gỡ con cua. Muốn chắc chắn là không lẫn vỏ thì mình cẩn thận gỡ được miếng nào thì mình dùng ngón tay nắn nắn xem vào giữa nó có vướng cái gì cứng cứng không. Cẩn thận thì ăn yên tâm, không sợ bị hóc. Bây giờ mình trộn tất cả các thứ vào. Để nhân có tỷ lệ cân đối thì mình nghĩ lượng thịt và rau khối lượng phải ngang ngang nhau thì nó sẽ không bị khô. Miến thì cho vào thì có tác dụng làm cho nó tơi xốp. Cho vào 2 thìa bột nêm và hạt tiêu. Cần trộn 4 quả trứng tất cả. Thịt mình mua loại có mỡ vừa phải khoảng 10%. Lâu lắm không băm, hôm nay băm rối thì rất ngon, thịt nó quyện vào nhau. Bây giờ mình chuẩn bị một cái thớt to và mình trải giấy lên. Khi nhúng bánh vào thì nó sẽ thấm nước. Thớt này nhỏ, mỗi lần chỉ nhúng được 2 cái. Mình chỉ nhúng bằng nước ấm thôi, không pha gì hết. Quan trọng là cái nhân khô rồi thì rán kiểu gì nó cũng giòn. Mỗi cái nem thì mình gói khoảng hơn 1 thìa nhân. Gói to quá thì bánh đa nó không chịu được, nó sẽ bục. Còn gói nhỏ quá thì ăn nó toàn vỏ. Cho nên gói sao cho tương ứng với kích thước của bánh đa là tốt nhất. Từng này mình gói được 20 cái.
Khi gói xong một nửa thì bạn cất vào trong tủ lạnh để ngăn mát khoảng 15 phút. Đây cũng là bí quyết để cho nem giòn được lâu hơn. Khi rán đĩa thứ nhất thì đĩa thứ hai lại cất vào trong tủ lạnh. Thả vào chảo dầu vài mảnh gừng nhỏ thì khi rán nó sẽ không bị lên bọt trứng. Có thể rán ngập dầu hoặc ngập lưng chừng dầu như này không ảnh hưởng gì. Trong khi rán thì mình sẽ tranh thủ làm nước mắm. Su hào cà rốt đầu tiên mình sẽ cho một thìa muối để cho nó mềm ra. Một lúc nó mềm thì mình sẽ vắt bớt, xong rồi là mình cho một ít đường và giấm. Thì liều lượng tùy các bạn. Nước chấm mình pha khoảng độ 300ml nước ấm với lại 3 thìa đường, 1 thìa rưỡi giấm và 2 thìa nước mắm là vừa. Xong mình sẽ cho tỏi vào. Có người thích dầm nát tỏi, thế nhưng mà mình thì chỉ thích có mùi một tí thôi. Nem thì rán 2 lần. Lần đầu chỉ cần rán cho cứng vỏ thì bỏ ra, còn lần 2 thì rán già hẳn. Thì như vậy nó sẽ giòn và lớp rán trước nó sẽ không bị nguội quá. Khi rán thì mình cũng cần phải chú ý lửa, bởi vì là nếu mà lửa to quá thì nó cũng dễ bị bục và nó cháy. Rán lửa nhỏ thì cũng dễ bị bục. Cho nên là rán đúng kỹ thuật là rất là quan trọng. Các bạn thấy hấp dẫn không này? Mùi thơm lắm và rất là giòn. Bí quyết đơn giản mình đã nghiên cứu và chia sẻ hết với các bạn rồi đó. Các bạn nhớ đăng ký kênh của mình và tiếp tục xem các video tiếp theo của mình nhé. Video tiếp theo của mình là miến ghẹ. Mời các bạn xem tiếp. Còn bây giờ chào các bạn và hẹn gặp lại.